Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm slime. Không cần phải việc sơ miệng, không cần những nguyên liệu là cần đồ khuấy và đồ đựng, đồ giặt omo, hồ và nước. Mình sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Bắt đầu nào. Đầu tiên chúng ta hãy pha nước với đồ giặt omo nha. Chúng ta sẽ cho hồ với nước vào nha. Chúng ta đong 1 cup, 2 cup nước này nha. Một lọ hồ với 2 cup nước. Rồi, chúng ta cùng bắt đầu. Chúng ta cùng khuấy đều lên nha. Các bạn muốn làm như vậy, các bạn hãy đong bột giặt omo vào hồ nha. Bây giờ chúng ta sẽ cho từng ít vào, chúng ta khuấy đều nha. Đây là thành phần của mình đã tạo ra. Không dính tay đâu.